Các bạn có khán giả nêu ra vấn đề về hệ thống chấm điểm công dân Trung Quốc. Thật ra, theo giới hạn nên là hệ thống tín dụng xã hội. Trước khi mình đi tìm hiểu cảm giác của người Việt với hệ thống này, mình đã biết ở phương Tây hệ thống này được người ta bảo là giống như cốt truyện khoa học viễn tưởng với sắc màu ảm đạm. Sau khi mình tra Google có phát hiện rằng VN Express đã có bản về hệ thống này. Theo quan sát của mình về bình luận ở dưới bài viết, hình như đa số người Việt cũng thấy hệ thống này có màu ảm đạm, không tích cực lắm. Ở đây mình không nói hệ thống này là tốt hay xấu chứ, mình phải nêu ra một điều là có lẽ sẽ làm nhiều khán giả ngạc nhiên. Thật ra khi mình vẫn sinh sống ở Trung Quốc trước năm 2020, mình hoàn toàn không có cảm thấy sự tồn tại của hệ thống này. Còn bây giờ mình tra Baidu có phát hiện thực sự có nhiều thông tin nói rằng chính phủ Trung Quốc muốn hoàn thiện hệ thống này, nhưng có một điều kỳ lạ là không có nhiều thông tin giải thích rằng sau khi thi hành hệ thống này rồi có mang lại sự thay đổi gì. Cũng không thấy có người phản nàn hay ca ngợi hệ thống này. Thậm chí có người Trung Quốc nói rằng hệ thống này là tin đồn bị chế tạo bởi truyền thông phương Tây. Người đó không cảm thấy chính phủ của họ muốn chấm điểm cho hành vi của họ. Thế sự thật là như thế nào? Sau đó mình tiếp tục tìm tài liệu. Bây giờ mình có thể khẳng định truyền thông phương Tây không có chế tạo tin đồn. Chính phủ Trung Quốc thực sự muốn chấm điểm cho hành vi của người dân. Nhưng đại đa số người Trung Quốc cũng không có cảm thấy được. Tại sao? Tại vì chính phủ Trung Quốc muốn làm nhưng làm không nổi. Trong video hôm nay, xin để mình lấy hệ thống tín dụng xã hội của Trung Quốc để đưa ra một đạo lý đáng suy ngẫm là khi nhân loại muốn đóng vai trò thượng đế, thông thường sẽ có kết quả đáng kể, thậm chí bi đát. Đầu tiên, chúng ta phải làm rõ cái mà gọi là hệ thống chấm điểm công dân Trung Quốc là gì. Đó là bắt nguồn từ một văn kiện vào năm 2014. Văn kiện này chỉ ra rằng Trung Quốc kế hoạch xây dựng một hệ thống tín dụng xã hội hoàn hảo vào năm 2020. Mục đích của hệ thống này là dựa trên luật pháp, quy định, tiêu chuẩn và hợp đồng làm cơ sở, dựa trên hạ tầng mạng lưới hồ sơ tín dụng và cơ sở dữ liệu tín dụng để xây dựng hệ thống thông tin tín dụng và dịch vụ tín dụng hợp pháp, được hỗ trợ bởi hệ thống văn hóa trung thành và truyền thống đạo đức trung thực, với cương vị bồi thường trung thực và kỷ luật vi phạm làm cơ chế phạt thường, với mục tiêu nâng cao ý thức trung thực và mức độ tín dụng của toàn xã hội. Bây giờ xin để mình sử dụng ngôn ngữ bình thường để phiên dịch câu này. Đó là để chính phủ sử dụng dữ liệu lớn Big Data để tạo nên một cơ chế tín dụng. Đó có thể làm người dân không dám vi phạm pháp luật và vi phạm khế ước, thậm chí có thể cải tạo nhân cách. Nói đơn giản là chính là vì ở Trung Quốc quá nhiều người vi phạm pháp luật, vi phạm khế ước và có nhiều người thiếu văn hóa, làm toàn xã hội và chính phủ đau đầu lắm. Và ở nước ngoài, vấn đề này là chờ đợi xã hội tự trưởng thành để người dân tự có ý thức. Nhưng ở Trung Quốc thì không muốn chờ đợi, muốn để chính phủ trực tiếp chỉnh đốn. Thế làm được không? Muốn xây dựng một hệ thống như vậy thì chắc chắn là phải thiết lập quy định mà có định nghĩa hành vi nào là thiếu tín dụng, hành vi nào là có tín dụng, sau đó mới có thể chấm điểm. Theo thông tin mà mình có thể tìm thấy trên mạng, đa số ví dụ là có trả nợ hay hóa đơn là có tín dụng, đó sẽ được thêm điểm. Không có trả thì là thiếu tín dụng, đó sẽ bị mất điểm. Người có nhiều điểm thì không cần đặt cọc trong một số trường hợp, ví dụ thuê xe đạp. Người bị giảm nhiều điểm thì sẽ bị hạn chế làm nhiều thứ, ví dụ mua vé máy bay. Thật ra, nếu chỉ là vậy thì không có nhiều khác biệt với biện pháp của nhiều quốc gia. Trong nhiều quốc gia, hệ thống ngân hàng đều là liên kết nhau. Nếu có ai không có trả nợ cho ngân hàng này, thì ngân hàng này sẽ báo cho ngân hàng khác rằng người đó thiếu tín dụng, cho nên người đó sẽ khó vay tiền từ ngân hàng khác nữa. Tuy nhiên, giá vòng của chính phủ Trung Quốc không chỉ đơn giản như vậy. Họ không chỉ muốn làm người dân không dám không trả nợ, mà là bao gồm cải tạo nhân cách của người dân, làm người dân có đạo đức, có ý thức và có văn hóa. Vì vậy, trong hệ thống tín dụng của Trung Quốc cũng có nhiều hành vi khác sẽ bị mất điểm và bị trừng phạt. Ví dụ, nếu vợ đèn đỏ sẽ bị công bố khuôn mặt và thông tin cá nhân. Ví dụ, không xích chó sẽ bị mất điểm và phạt tiền. Ví dụ, phát tán thông tin sai sự thật trên mạng cũng sẽ bị mất điểm. Nhưng mà một nơi một kiểu, ở các tỉnh, thậm chí các thành phố đều có thiết lập quy định chấm điểm của mình, và những quy định đều rất mơ hồ,
không có nói rõ cụ thể là hành vi nào sẽ bị bất điểm hay thêm điểm, chỉ là đưa ra một nguyên tắc chung chung thôi.